table and open it in shape. All electronic devices such as mobile phones, laptop computers, and electronic games must now be switched off. Thank you. Đảo Bình Ba camera. Xe là quân cảng camera. Đi xe là quân cảng tàu Nam camera. Bay vòng đảo Bình Ba. Có một cái tàu Nam đang nổi. Ồ má ơi, cua chịu hàng các chịu cua. Oh my god.
Wow, một chiếc tàu ngầm. Để thấy rõ một chiếc tàu ngầm. Oh my god. Tàu ngầm này các bạn. Máy bay đang hạ độ cao. Có lại. Cảm ơn. Wow, tàu chiến quá trời. Máy bay cho mình cánh. Wow, hạ cánh. Okay. Quý khách máy bay và hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cam Ranh, giờ địa phương bây giờ là 17 giờ 50 với nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 30 độ C. Vì sự an toàn, quý khách vui lòng vẫn ngồi yên tại chỗ cài dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt đi. Xin lưu ý không sử dụng điện thoại di động trong lúc này. Thay mặt cho hãng hàng không Vietjet, chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách và mong rằng sẽ gặp lại quý khách trong những chuyến bay tới. Nếu khách cần sự trợ giúp, xin vui lòng liên hệ nhân viên mặt đất tại sân bay. Để cập nhật thông tin về lịch bay, điểm đến và các chương trình khuyến mãi, quý khách vui lòng truy cập vào trang web vietjetair.com hoặc số điện thoại đặt giữ chỗ 1900 1886. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt. Ladies and gentlemen, welcome to Cam Ranh International Airport. The local time is 10 to 6 p.m. and the outside temperature is around 30 degrees Celsius.
For your safety, please remain seated and keep your seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the fasten seatbelt sign is turned off, and ensure all mobile phones are still off. On behalf of VJet, we would like to thank you for flying us today, and we look forward to see you on board again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our Grab staff. For more information about our schedule, destinations, latest promotions, booking, and purchasing tickets, please visit our website at vjetair.com or contact our nationwide call center at 1900 1886. Thank you and goodbye. Sao